mùa trồng mông. Mộc Lan Phú Thọ. Rất là nhiều. Đây cây sọc này nhé. Cây này thì có. Đây là LH1 nhé. Đây là chỗ bạch ngọc tiểu kiều. Phần này trốn hoa nhé. Đây là phần còn lại của bạch ngọc tiểu kiều đấy. Mặt lá bình thường cũng to. Cái ngồng hoa này nhé. Đây là phong lan. Đây là lan hài. Dâu rồng. Dâu quạ. Cái lan hài này cần ít phân hơn cần nhiều phân. Chỗ này cũng đẹp. Lá. Hai gồng hoa nha. Hôm nay năm đầu tiên cho hoa đấy. Năm trước có một gồng nhưng mà bị gãy mất, chưa kịp xem. Nó cao như này tự thối, mình gãy trong. Nguyên bản nhé. Nguyên bản luôn. Chỗ này lá đẹp này.